Chào tất cả các bạn, mình là Hà Sirius. Những lần trước thì chúng ta đã được xem các trận đại chiến của rắn hổ mang, ong bắp cày, bọ ngựa, rết. Lần này thì mình sẽ đưa các bạn đến xem các trận chiến của một loài động vật cũng rất nổi tiếng khác, đó là bọ cạp. 1. Nhện săn huy hiệu vs bọ cạp săn nhện. Bọ cạp săn nhện là một loài động vật không sinh sống trên cạn, có con mồi yêu thích là nhện. Bọ cạp săn nhện là một loài bọ cạp cỡ trung bình, có thể dài tới 5 cm. Thân và chân của nó có màu nâu vàng, ngoài ra cũng có những mảng màu nâu sẫm. Nó có các chân mỏng manh và một cái đuôi dày. Loài săn mồi này xuất hiện phổ biến trên các khu vực rộng lớn của miền Nam nước Úc. Nọc độc của chúng gây đau đớn tại khu vực bị chích cho người kèm theo sưng tấy. Còn đây là loại nhện săn huy hiệu. Nghe cứ như loài nhện chuyên đi săn tìm huy hiệu ấy nhỉ? Nhưng không, tên của chúng bắt nguồn do các hình huy hiệu hoặc tấm khiên đặc biệt có màu sắc sặc sỡ ở mặt dưới của bụng. Nhện săn huy hiệu là loại nhện lớn có chân dài. Vết cắn của loài nhện này gây ra các triệu chứng chung bao gồm sưng và đau cục bộ, đổ mồ hôi, buồn nôn. Trận chiến bắt đầu, hai đối thủ đứng yên thăm dò lẫn nhau. Một pha ra đòn nhanh của bọ cạp làm đứt một chiếc chân của con nhện. Giờ thì bọ cạp có thể nhấm nháp bữa ăn nhẹ này. Tuy nhiên đối với nó một cái chân là vẫn chưa đủ no. Nó tiếp tục săn một con nhện khác. Lần này nó sẽ cố gắng bắt giữ và giết luôn con mồi. Con nhện lại chọn tấn công trước. Tuy nhiên nó đã mắc phải một sai lầm chết người. Hai cái càng cùng với chiếc đuôi làm cho con bọ cạp đánh tầm xa rất tốt. Nó chỉ việc giữ con nhện lại và chích từ xa, trong khi con nhện không thể lại gần và cắn nó được. Lẽ ra nó nên tránh đối đầu với con bọ cạp thì hơn. Có lẽ do nó tưởng như vậy là ngầu. 2. Bọ cạp đuôi đen con vs nhện hải tặc. Chúng ta chuyển sang trận đấu tiếp theo. Đây là một loài bọ cạp vỏ cây từ Trung Mỹ. Tên cụ thể của nó theo tiếng Latin có nghĩa là hai màu và dùng để chỉ các màu sắc của loài này. Chúng là một loài bọ cạp tương đối lớn và có chiều dài lên tới 12 cm. Con bọ cạp mẹ còn mang theo nhiều đứa con ở trên lưng, nhìn hơi bị tởm lợm một tí. Đối thủ của nó là một con nhện đen rất to. Tên của nó theo tiếng Anh là kẻ rình rập màu đen của rừng. Con nhện đang ở rất gần với mẹ con bọ cạp. Trận chiến sẽ xảy ra nhanh chóng. Bọ cạp mẹ tấn công trước, nhưng con nhện không tỏ ra sợ hãi. Nó chờ dịp để tấn công. Nó tấn công vào phần lưng của con bọ cạp mẹ và cắn trúng một số bọ cạp con ở đó. Những con bị rơi ra và lạc mẹ. Giờ chúng ta tiếp tục với hành trình của chú bọ cạp con. Bọ cạp con không thể quay lại thân mình của bọ cạp mẹ được nữa, vì nếu quay lại mẹ nó sẽ nghĩ nó là thức ăn. Đối thủ đầu tiên trong đời của nó là một con nhện cướp biển trưởng thành. Nhện cướp biển là tên gọi mình dịch theo tên tiếng Anh của nó. Mình cũng không rõ liệu chúng có sở thích cướp phá tàu thuyền hay không. Đây là loại nhện thuộc phân bộ Araneomorph của họ Myrmidaidae, thường ăn thịt các loại nhện khác. Nhện cướp biển không xây tổ hoặc mạng nhện, chúng di chuyển chậm trên các cây thấp hoặc giữa các lớp lá. Con bọ cạp đã tấn công trước, còn con nhện vẫn đang thăm dò kẻ địch. Bọ cạp với lợi thế về tầm đánh vẫn liên tục tấn công, khiến cho con nhện phải lẩn trốn đi. Bọ cạp quyết định truy bắt đối thủ. Nhện phản công, nhưng nó vẫn đang bất lực khi không thể với tới kẻ địch. Nhện vừa đánh vừa lùi. Nó sẽ chờ thời cơ để phục kích con bọ cạp. Tuy nhiên con bọ cạp vẫn phát huy được lợi thế của mình. Con nhện đã bị bắt và dính cú tiêm nọc độc chết người. Nọc độc của chúng chứa chất độc kích thích giải phóng catecholamine, gây tác dụng phụ lên hệ tim mạch. Và giờ con bọ cạp chỉ việc thưởng thức bữa ăn của mình. Chúng ta thấy con bọ cạp này nhỏ nhưng lại có vỏ. Nó không phải dạng vừa đâu. 3. Bọ cạp đuôi đen vs nhện lang thang đuôi đỏ. Trận đấu tiếp theo vẫn là giữa bọ cạp đuôi đen nhưng là với một loài nhện khác. Đây là một con bọ cạp đuôi đen rất lớn, dài gần 12 cm. Con mồi của chúng bao gồm nhiều loại côn trùng và động vật chân đốt khác, thậm chí cả những loài bọ cạp khác. Nhện lang thang đuôi đỏ là một loài nhện nhả tơ sống trong rừng nhiệt đới, một kẻ cô độc nguy hiểm săn mồi dưới sự bao phủ của bóng tối. Đây là một trong số ít loại nhện thay vì lùi lại sẽ không ngần ngại đối đầu trực tiếp với kẻ thù. Chúng ta hãy chờ xem liệu đặc điểm này có giúp nó không nhé. Nhện lang thang quyết định ra tay trước.
Nó tiếp cận một cách thận trọng để tấn công, còn bọ cạp đuôi đen thì cũng không hề nao núng não nùng. Con nhện đã trốn thoát bằng cách hy sinh một cái chân của mình. Bị mất một chân nhưng con nhện không có ý định bỏ chạy, nó sẽ trả thù. Nhện lang thang đuôi đỏ tấn công bằng những chiếc răng nanh khổng lồ và nọc độc chết người. Bọ cạp đuôi đen thì tấn công bằng cách tiêm nọc độc rất nguy hiểm và sử dụng hai chiếc kìm đáng sợ, có thể tung ra các đòn đánh chí mạng vào kẻ thù. Lợi thế về tầm đánh tiếp tục phát huy tác dụng. Con bọ cạp một lần nữa kẹp chặt và chích nọc độc vào con nhện. Nọc độc phát huy tác dụng cực kỳ nhanh, vô hiệu hóa khả năng chiến đấu của con nhện. Loài nhện một lần nữa phải ôm hận trước bọ cạp. 4. Bọ cạp cẩm thạch vs kiến hàm bẫy. Đây là loài bọ cạp thường gặp nhất ở Úc vì nó sống ở các khu vực đô thị. Một loài bọ cạp nhỏ, mảnh mai được tìm thấy trên vỏ cây, trên mặt đất dưới các tảng đá hoặc trong bụi rậm, đôi khi còn ở trong nhà, trên khắp miền Nam nước Úc. Odongastus hay kiến hàm bẫy là một chi kiến ăn tạp được tìm thấy ở các vùng nhiệt đới và cận nhiệt đới trên khắp thế giới, thường được gọi là kiến hàm bẫy. Các loài trong chi này có một cặp răng hàm lớn và thẳng, có khả năng mở 180 độ. Các hàm này được khóa cố định bằng một cơ chế bên trong, có thể đóng chặt vào con mồi hoặc đồ vật khi các sợi lông cảm giác ở bên trong của hàm dưới chạm phải chúng. Những chiếc răng hàm rất mạnh mẽ và tốc độ giống như một cái bẫy. Vì thế loài kiến này có tên gọi là kiến hàm bẫy. Các hàm dưới có thể giết hoặc cắn xé con mồi, cho phép kiến mang chúng trở về tổ. Kiến hàm bẫy có thể khóa và búng hàm nhiều lần khi cần thiết hoặc để chia nhỏ những loại thức ăn lớn. Sau khi nhiều con kiến xuất hiện thì chúng ta biết kết quả trận đấu này đã rõ. Một con bọ cạp có thể thắng dễ dàng 1-2 con kiến, nhưng một đàn kiến thì chắc chắn là không. Do chúng sẽ kéo bữa ăn này về tổ. Kiến là một loài côn trùng hiểu rất rõ một triết lý, đó là tao yếu nhưng anh em tao đông. 5. Bọ cạp cây vs kiến xanh. Chúng ta cùng đến với một trận chiến nữa giữa bọ cạp và kiến, nhưng lần này là một loài kiến hoàn toàn khác. Kiến xanh sẽ rất quen thuộc đối với bất kỳ ai sống hoặc đã từng đi đến các vùng phía Bắc của nước Úc. Chúng là một trong những loài kiến nổi tiếng và phát triển mạnh ở nhiều khu vực phía Bắc. Loài này tương đối hung dữ và không ngần ngại vây bắt các mối đe dọa rồi mang về tổ của mình. Chúng sẽ cắn rất dữ dội. Để thêm phần đau đớn, chúng phun axit từ bụng vào chỗ bị cắn để đảm bảo kẻ thù biết tại sao mà nước biển lại mặn. Con kiến xanh này chỉ có một mình nhưng vẫn quyết định đối đầu với con bọ cạp khổng lồ. Nó đã bị thương, tuy nhiên cơ thể nó có khả năng phát ra chất hóa học để lôi kéo những con kiến đồng loại trong tổ đến trợ giúp. Quả nhiên chỉ trong một thời gian ngắn, cả đàn kiến đã xuất hiện và trả thù cho con kiến bị đấm mấy nhát hồi nãy. Bọ cạp tuy có cơ thể cứng cáp và vũ khí nguy hiểm, nhưng nó chắc chắn không thể địch lại số lượng quân địch như thế này. Bọ cạp cũng chiến đấu quyết liệt nhưng nó cũng chỉ cầm cự được một lúc mà thôi. Kiến xanh không ngừng tìm kiếm thức ăn cho đàn của chúng, có nghĩa là chúng sẽ đi rất xa. Chúng có thể hạ được nhiều loại động vật nhỏ, chủ yếu là côn trùng và nhện, sau đó kéo mồi về tổ. 6. Bọ cạp rừng đỏ vs nhện roi. Một con bọ cạp rừng đỏ, đối thủ của nó là một con nhện roi có kích thước to lớn hơn. Bọ cạp thì mình đã nói nhiều rồi nên lần này mình sẽ chỉ cung cấp kiến thức về nhện roi. Nhện roi là một bộ động vật chân đốt cổ xưa, có chân trước giống như móng vuốt, còn được gọi là nhện roi hoặc bọ cạp roi không đuôi. Chúng vô hại đối với con người. Nhện roi không có tuyến tơ hay nanh nọc độc. Chúng hiếm khi cắn nếu bị đe dọa, nhưng có thể đâm ngón tay của bạn bằng móng vuốt, dẫn đến vết thương như gai đâm. Khi một con mồi thích hợp được định vị bằng các chân dạng anten, nhện roi sẽ tóm lấy nạn nhân bằng những chiếc gai như móng vuốt đang ép vào, đâm và ép con mồi. Con bọ cạp bị con nhện roi đẩy lên trên. Tuy nhiên bọ cạp nhanh chóng lật ngược tình thế. Việc không có nọc độc là một bất lợi cực lớn của nhện roi. Dù có kích thước lớn hơn, khỏe hơn, nhưng nó vẫn không thể đối phó lại đòn chích nọc độc của thanh niên bọ cạp. Sau khi ăn thịt nhện roi thì bọ cạp đã chừa phần còn lại cho những con kiến đen của khu rừng. Một hành động cao đẹp, y như Mạnh Thường Quân đến từ vị trí của bọ cạp. Ok, như vậy là phần bình luận 6 trận đại chiến của bọ cạp đã hết. Nếu các bạn thấy hay đừng quên bấm like,
và đăng ký để ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại.